sân bay. Tôi đi sân bay Tân Sơn Nhất. Trường. Trường của anh ở quận 2. Siêu thị. Anh đi mua đồ ở siêu thị. Công ty. Công ty của tôi ở quận 1. Ngân hàng. Anh làm việc ở ngân hàng. Quán cà phê. Anh gặp bạn ở quán cà phê. Nhà. Em đi về nhà lúc 5 giờ chiều. Nhà hàng. Chị ăn tối với bạn trai ở nhà hàng. Quán ăn. Ở Sài Gòn có nhiều quán ăn trên vỉa hè. Chợ. Em đi chợ Bến Thành. Bệnh viện. Bệnh viện Từ Dũ ở quận 1. Khách sạn. Em sẽ gặp anh ở khách sạn Sheraton.